Trung Quốc và Nhật Bản từ lâu đã có một mối quan hệ rất phức tạp ở trong lịch sử. Cứ xem phim Trung Quốc làm về đề tài kháng Nhật thì có lẽ bạn sẽ hiểu. Cả hai nước đều ở khu vực Đông Á. Cụ thể hơn, nếu bạn nhìn vào bản đồ của không chỉ Đông Á mà chính xác phải là Đông Bắc Á, sẽ thấy những vòng cung núi non, biển cả và cả chuỗi đảo dài bất tận. Có hai nền văn minh đứng sát nhau. Một bên là Trung Quốc khổng lồ, đại lục rộng lớn, cái nôi của một loạt những đế chế, những nền văn minh cổ đại. Bên còn lại là Nhật Bản, quốc đảo khép kín suốt hàng nghìn năm, từng đi theo con đường phát triển hoàn toàn khác và đã vượt lên Trung Quốc từ khoảng thế kỷ thứ 19. Khoảng cách giữa hai nước rất gần, khoảng từ 800 cho đến 1.000 km tính theo đường chim bay. Điều đó có nghĩa là một tàu chiến xuất phát từ vùng biển Hoa Đông có thể mất một vài chục giờ để chạm tới vùng biển gần Nhật Bản. Còn một máy bay quân sự thì chỉ mất vài chục phút. Không nhiều quốc gia trên thế giới vừa gần nhau, vừa đối lập lịch sử, vừa cạnh tranh ảnh hưởng, nhưng quan trọng lại vừa phụ thuộc kinh tế lẫn nhau như Trung Quốc và Nhật Bản. Và cũng không có những cặp đôi láng giềng nào đụng độ nhiều như họ, từ thời cổ đại, cận đại rồi đến hiện đại. Đặt mối quan hệ Trung Quốc và Nhật Bản dưới một bản đồ địa lý, bạn sẽ thấy tất cả những thứ diễn ra ngày hôm nay, từ tranh chấp biển đảo, vấn đề Đài Loan, cạnh tranh công nghệ rồi đến việc những công dân bị tấn công, đều giống như những con sóng tiếp tục xô vào nhau như vùng biển giữa hai quốc gia. Địa lý sẽ là nền móng và lịch sử là những mối quan hệ phức tạp được xây trên nền móng đó. Trung Quốc và Nhật Bản đã có những mối quan hệ giai đoạn hòa bình và học hỏi lẫn nhau, đặc biệt khi Nhật Bản du nhập chữ Hán, Nho giáo, Phật giáo từ Trung Quốc. Nhưng từ thế kỷ 19 trở đi, khi Nhật Bản công nghiệp hóa nhanh hơn, mạnh hơn, xây dựng quân đội theo kiểu phương Tây, sau cuộc Minh trị Duy Tân thì cán cân quyền lực giữa hai nước đã đảo ngược. Nhật Bản đã bắt đầu nhìn Trung Quốc như một vùng đất rộng lớn có thể khai thác. Căng thẳng bùng nổ mạnh nhất khi Nhật Bản xâm lược Trung Quốc, để lại những ký ức đau thương cho đến tận ngày hôm nay. Chiến tranh thì đã khép lại rất lâu rồi, nhưng những ký ức đau thương đó thì vẫn còn. Quan hệ giữa hai nước bước sang thế kỷ 21 vẫn không thể hàn gắn hoàn toàn bởi 3 vết nứt lớn, 3 điều khiến cho hai nước vẫn luôn băn khoăn với nhau. Đó là lịch sử chiến tranh chưa bao giờ được giải quyết triệt để. Đó là tranh chấp chủ quyền liên quan đến đảo Điếu Ngư hay còn gọi là đảo Senkaku. Đó là vấn đề an ninh liên quan đến bộ ba Mỹ, Trung Quốc và Nhật Bản. Nhật Bản lại là một đồng minh của Mỹ nằm rất gần Trung Quốc. Nói cách khác, khi mà lịch sử chưa kịp ngủ yên thì những vấn đề khác đã lôi nó thức dậy, và cứ như thế nó là một ngọn lửa âm ỉ khiến mối quan hệ giữa hai nước lúc nào cũng ấm, chỉ đợi bùng cháy và nóng. Quay trở lại với câu chuyện địa lý, nếu nhìn trên bản đồ, Nhật Bản nằm ngay phía ngoài của Trung Quốc, giống như một bức tường tự nhiên chắn giữa phần Trung Quốc đại lục và Thái Bình Dương. Giữa Trung Quốc đại lục và Nhật Bản chính là biển Hoa Đông, chính là đảo Đài Loan, chính là chuỗi đảo Okinawa, chính là đảo Senkaku còn gọi là đảo Điếu Ngư. Và đây lại là một khu vực có mật độ quân sự thuộc vào loại dày đặc nhất tại châu Á. Đó là nơi mà tàu chiến Mỹ, Nhật tuần tra thường xuyên. Đó cũng là nơi máy bay Trung Quốc bay sát vùng nhận dạng phòng không của Nhật Bản. Vùng nhận dạng phòng không của phía Nhật đưa ra bao trùm hầu hết vùng đặc quyền kinh tế của họ. Ranh giới phía đông của nó được quân đội Mỹ thiết lập sau Thế chiến thứ hai. Cùng với đó là hệ thống radar tên lửa, căn cứ quân sự san sát nằm giữa hai nước. Tần suất tàu cá và tàu hải cảnh đụng nhau cũng dày đặc giữa hai nước. Nói tóm lại là cuộc sống giữa Trung Quốc và Nhật Bản thì luôn rất sát nhau. Vị trí này nó nhạy cảm đến mức chỉ cần một phát biểu sai thời điểm, hay là một chiếc máy bay bay lạc đường vài cây số, hoặc là một tàu đánh cá hoặc một tàu quân sự nào đó chót đi lạc một đoạn, cũng đủ khiến cho tình hình giữa hai nước trở nên nóng lên. Và đúng như dự đoán, cuối năm 2025, mọi thứ đã bùng lên chỉ từ một câu nói của tân Thủ tướng Nhật Bản. Tháng 11 năm 2025, tân Thủ tướng Nhật Bản Takashi đưa ra một phát biểu nhạy cảm liên quan đến vấn đề Đài Loan. Tạm hiểu như thế này, nếu Đài Loan xảy ra bất ổn, Nhật Bản có thể can thiệp vì đó là chuyện sống còn. Trong mắt của Trung Quốc thì phát biểu này là một phát biểu không nên, bởi vì nó đụng chạm vào chủ quyền của Trung Quốc, nó can thiệp vào vấn đề nội bộ của Trung Quốc và nó gửi tín hiệu rằng Nhật Bản có thể đứng nghiêng về phía Đài Loan và Mỹ trong bất kỳ một cuộc xung đột nào. Ngay lập tức, Trung Quốc đã triệu đại sứ Nhật và gửi công hàm phản đối cực kỳ mạnh. Từ lúc đầu, bầu không khí Trung Quốc-Nhật Bản đã chuyển từ ấm sang nóng gian. Giữa tháng 11, Bộ Ngoại giao Trung Quốc lại phát đi khuyến cáo công dân Trung Quốc nên tránh những chuyến đi không cần thiết tới Nhật Bản. Vì sao Vì theo lý luận này thì nhiều vụ tấn công nhắm vào công dân Trung Quốc tại Nhật Bản đã được thực hiện. Theo Trung Quốc, trong năm nay đã xảy ra nhiều vụ người Trung Quốc bị tấn công tại Nhật. Một số vụ đến giờ vẫn chưa được giải quyết. Điều này khiến họ tin rằng môi trường an toàn này đang xấu đi.
Lý do thứ hai đó là tâm lý không thân thiện với Trung Quốc đang gia tăng. Gần đây có nhiều cuộc tranh luận ở Nhật Bản xoay quanh một số vấn đề, ví dụ như sự lệ thuộc kinh tế vào Trung Quốc. Điều này rất khó tránh khỏi khi hai nước cùng muốn phát triển. Một số người thậm chí còn lo ngại đến chuyện gián điệp hay là chuyện căng thẳng ở biển Hoa Đông và đặc biệt là vấn đề Đài Loan. Điều này làm cho giao lưu giữa Trung Quốc và Nhật Bản trở nên nhạy cảm hơn bao giờ hết. Và lý do cuối cùng vẫn là câu chuyện về phát ngôn liên quan đến vấn đề Đài Loan. Sau tuyên bố của Thủ tướng Takaichi, Trung Quốc cho rằng tính mạng và tài sản của người Trung Quốc ở Nhật Bản có thể gặp rủi ro, dù rủi ro thực tế chưa được chứng minh rõ. Nói cách khác, đây là một khuyến cáo, và khuyến cáo này mang màu sắc an ninh thực tế, đồng thời cũng là một thông điệp ngoại giao cứng rắn gửi đến Nhật Bản. Anh nói như vậy thì tôi sẽ phải bảo vệ công dân của tôi. Thế là chỉ trong vòng một tuần của tháng 11, hàng loạt động thái đã nối đuôi nhau. Nào là chuyện Thủ tướng Nhật Bản phát biểu về vấn đề Đài Loan, nào là việc Trung Quốc phản đối mạnh, triệu đại sứ Nhật Bản, nào là việc truyền thông hai nước liên tục phản pháo lẫn nhau, nào là việc tâm lý xã hội cả hai nước đang nóng lên, và cuối cùng là khuyến cáo công dân, mức cảnh báo mang tính chính trị rất cao. Đối với Nhật Bản thì đây cũng là một thời điểm khó khăn. Họ đang cố cân bằng giữa việc làm thế nào để quan hệ với Trung Quốc, duy trì kinh tế với Trung Quốc và giữ liên minh với Mỹ. Còn đối với Trung Quốc thì họ muốn gửi thông điệp rằng bất kỳ ai nhắc đến vấn đề Đài Loan theo hướng đe dọa sự tồn vong đều sẽ phải đối mặt với những câu chuyện ngoại giao như vừa rồi. Như vậy, bề ngoài chúng ta thấy chỉ một câu nói của Thủ tướng Nhật Bản đã khiến cho nhiều chuyện trở nên rất phức tạp. Nhưng một lần nữa, hãy nhìn vào bản đồ, bởi vì câu nói này dường như chỉ là một giọt nước làm tràn ly. Muốn hiểu vì sao chỉ một câu nói của Thủ tướng Nhật Bản lại khiến Trung Quốc nổi giận như vậy, chúng ta hãy quan sát khu vực. Địa lý ở đây không chỉ là hình dạng của đất đai, mà nó chính là số phận của các quốc gia, là câu trả lời cho việc ai kiểm soát được biển, ai giữ được tuyến hàng hải và ai có khả năng đứng vững nếu chẳng may có xung đột xảy ra. Đầu tiên hãy nhìn vào vị trí của Đài Loan. Hòn đảo này nằm đúng giữa đường nối giữa Nhật Bản và Đông Nam Á. Nếu chẳng may có xung đột ở Đài Loan, chỉ cần đung đưa chứ chưa cần nổ súng lớn, thì toàn bộ tuyến hàng hải chạy qua đây sẽ bị gián đoạn ngay lập tức. Với Nhật Bản, đó là một nỗi lo đứt mạch máu kinh tế. Bởi lẽ khoảng 90% lượng dầu mà Nhật Bản nhập khẩu đều đi qua khu vực biển này. Nhật Bản thì hầu như không có dầu, không có than và tài nguyên trong nước thì cực kỳ ít. Nền kinh tế phải thở như thế nào? Khả năng là sẽ bị thở oxy nếu không có năng lượng nhập khẩu. Chỉ một sự cố nhỏ ở eo biển Đài Loan cũng đủ làm giá dầu ở Nhật Bản đội lên nhanh chóng và khiến nền công nghiệp của nước này vốn đã trì trệ, bây giờ sẽ càng thêm khó khăn hơn. Không chỉ có dầu đâu, mà hơn 60% thương mại của Nhật Bản, tức là hàng hóa xuất đi và nhập về, cũng phải đi qua hành lang nằm giữa Đài Loan, Philippines và Okinawa. Đây là tuyến đường mà tàu hàng Nhật Bản buộc phải đi qua nếu muốn kết nối với những nơi như là Singapore, Indonesia, Malaysia và thậm chí là cả Việt Nam của chúng ta nữa. Nói cách khác, Đài Loan giống như một nút giao thông chiến lược. Ai kiểm soát được hòn đảo này, người đó có khả năng bóp lại hoặc mở ra huyết mạch thương mại của Nhật Bản. Và cùng với đó là một yếu tố nhạy cảm cũng không kém phần, đó là sự hiện diện của Mỹ. Mỹ có một trong những căn cứ quân sự lớn nhất ở châu Á. Căn cứ này đặt tại Okinawa, mà Okinawa thì chỉ cách Đài Loan khoảng hơn 600 cây số. Con số đó có nghĩa là gì? Có nghĩa là chiến đấu cơ Mỹ từ Okinawa chỉ cần bay một quãng rất ngắn là đã có mặt trên bầu trời Đài Loan. Với Trung Quốc đó là cảm giác không an tâm, bởi nó giống như việc bạn đứng trong phòng nhưng ngoài cửa có một anh hàng xóm lại đang cầm vũ khí và đứng canh. Trung Quốc hiểu rằng nếu chẳng may có xung đột, Mỹ sẽ xuất hiện ở đó và Nhật Bản, nước chủ nhà của căn cứ, đương nhiên sẽ bị cuốn vào. Chính vì vậy, Đài Loan với Trung Quốc không chỉ là lãnh thổ mà còn là vấn đề liên quan trực tiếp đến an ninh quốc gia. Trong khi đó, đối với Nhật Bản, Đài Loan không chỉ là một hòn đảo xa xôi. Đài Loan được xem như lá chắn chiến lược, hay nói một cách văn hoa là tấm khiên bảo vệ trước sự trỗi dậy của Trung Quốc. Nếu Đài Loan có thiện cảm với Mỹ thì Nhật chắc chắn sẽ có cảm giác an toàn hơn vì giữa họ và Trung Quốc có một lớp đệm. Nhưng nếu Đài Loan không như vậy thì Nhật Bản có cảm giác như Trung Quốc đứng ngay trước cửa nhà mình. Bây giờ hãy ghép lại tất cả những cái yếu tố chúng ta nói từ đầu. Nào là tuyến hàng hải sống còn, nào là 90% năng lượng nhập khẩu, nào là 60% thương mại, nào là căn cứ Mỹ ở Okinawa, nào là sức mạnh quân sự ngày càng lớn của Trung Quốc và vấn đề cốt lõi là vấn đề Đài Loan. Tất cả hợp lại thành một bài toán an ninh chưa từng có đối với Nhật Bản. Vậy nên khi Thủ tướng Nhật Bản Takaichi nói về vấn đề Đài Loan, mọi thứ đã bùng phát. Đối với Trung Quốc, đó không còn là lời nói nữa mà là tín hiệu sẵn sàng can thiệp vào vấn đề mà họ coi là thiêng liêng nhất. Và đó là điều mà Trung Quốc rất khó chấp nhận dù chỉ ở mức phát biểu. Nhưng thật trớ trêu, dù căng thẳng là vậy, Trung Quốc và Nhật Bản
lại đang là đối tác kinh tế lớn nhất của nhau. Có tới gần 3 triệu người Trung Quốc sống ở Nhật Bản. Nhật Bản cũng là một trong những nhà đầu tư hàng đầu tại Trung Quốc. Trung Quốc là thị trường xuất khẩu lớn của doanh nghiệp Nhật và chuỗi cung ứng hai nước gắn chặt nhau, dây mơ rễ má rất phức tạp. Điều đó tạo ra một nghịch lý, càng cần nhau về kinh tế, họ càng căng thẳng về chính trị. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.